Chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Dương Liễu Handmade. Video hôm nay mình sẽ hướng dẫn bạn móc một chậu lá Montera đột biến 3 màu ha. Rồi, mình sẽ hướng dẫn len hôm nay đó là miêu cotton mát đen loại 50g. Chuẩn bị cho mình 3 tông màu nha. Màu xanh mã 37, xanh 25 và màu trắng tinh. Mình hướng dẫn kim móc là đầu 4/0 thì tương ứng với kim là 2.5 mm ha. Rồi, chuẩn bị thêm cho mình kẽm nẹp lá màu xanh để chúng ta hoàn thiện cái phần chậu này. Đó, nguyên liệu đơn giản như vậy thôi. Rồi các bạn cùng vào phần bài học lá Montera với liệu nha. Mình sẽ học mẫu chiếc lá đột biến có 3 màu. Thì trước tiên chúng ta sẽ móc cái màu xanh đậm trước, rồi mình sẽ nối màu trắng và màu xanh nhạt vào. Thì các bạn sẽ sử dụng sơ len màu xanh đậm để mình móc đầu tiên lên trước nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ cùng thực hiện trước từ màu xanh đậm. Các bạn khởi tạo lên cho mình 12 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Xong 12 mũi móc xích, chúng ta sẽ quay đầu kim lại, bỏ chân móc đầu tiên này, móc vào chân thứ hai đầy một mũi đơn. Tiếp tục đến chân tiếp theo, một mũi nửa kép. Rồi, xong rồi chúng ta sẽ lên một mũi móc xích tại đây. Xong một mũi móc xích, mình sẽ quay cái đầu kim lại đây. Tại cái mũi móc xích đó, ở cái chân ở phía sau này ha. Chân ở phía sau này. Đây, chúng ta sẽ lên một mũi trượt tại đây. Rồi. Tiếp tục, chúng ta sẽ móc tiếp vào đây hai chân tiếp theo. Mỗi chân móc là một mũi đơn. Và lưu ý là chúng ta đều phải móc chặt tay hết các bạn ha. Rồi xong hai mũi đơn. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ chia ra phần cánh hoa này, cánh của lá này. 1, 2, 3, 4. Lên 4 mũi móc xích nha. Rồi xong 4 mũi móc xích, mình sẽ lấy cái kim ra, mình sẽ tính từ đầu một góc bên này. Chúng ta tính nè. Chân thứ nhất, chân thứ hai, chân thứ ba. Đây, chân thứ ba là ngay cái lỗ mà chúng ta tạo một mũi móc xích và móc một mũi trượt đó đây. Tại chân thứ ba là cái góc đây nha các bạn. Chân thứ nhất, chân thứ hai, chân thứ ba. Tính từ chân thứ ba, chúng ta sẽ đưa kim và kéo cái sợi len qua, móc một mũi trượt qua đây. Trượt tức là mình kéo len qua. Xong tại đây chúng ta sẽ lên một mũi móc xích, một mũi móc xích tại đây ha. Ngoắt sợi len, đâm kim vào trong cái lỗ mình chúng ta vừa tạo lên 4 mũi móc xích này. Rồi móc vào đây cho mình là một mũi nửa kép. Tiếp theo một mũi nửa kép tiếp theo nữa. Đó, cái khoảng trống mà chúng ta tạo có một vòng tròn này, các bạn sẽ móc hai mũi nửa kép vào đây. Rồi 3 mũi đơn tiếp theo nữa. 2, 3. Đó, 2 nửa kép và 3 đơn. Xong rồi chúng ta sẽ tới chân tiếp theo, móc vào đây một mũi đơn. Đến chân tiếp theo, móc vào đây một mũi đơn. Rồi 2 mũi đơn liên tục ở hai chân móc nha. Mình đã có được một cái cánh nhỏ đầu tiên rồi này các bạn. Rồi xong 2 mũi đơn chúng ta lên 1, 2, 3, 4, 5. 5 mũi móc xích. Rồi mình sẽ lấy cái kim ra và bắt đầu tính nè. Ngay chỗ cái cánh hoa thứ nhất mình vừa tạo đây. 1, 2, 3. Bỏ 3 chân móc, đâm kim vào chân móc thứ tư nha. Rồi trượt cái sợi len qua và móc lên một mũi móc xích. Rồi tại đây chúng ta sẽ móc vào trong cái lỗ này, cái vòng tròn này các bạn. Móc một mũi nửa kép. Rồi đến 3 mũi kép liên tục này. 1 kép, 2 kép,
3 kép. Rồi xong 3 mũi kép liên tục rồi thì chúng ta sẽ móc tiếp tới 3 mũi đơn vào đây. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn. Đó là mình đã xong cánh thứ hai, nó sẽ tăng hơn cánh thứ nhất. Và để cách tiếp tục tới cái cánh tiếp theo thì mỗi cánh mình sẽ cách đó là 2 mũi đơn nha. 1 đơn, 2 đơn. Đó là chuẩn bị. Rồi mình đã xong qua 2 mũi đơn là xong cái cánh thứ hai. Bắt đầu lên cánh thứ ba, chúng ta móc lên là 1 2 3 4 5 6 6 mũi móc xích nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ đếm nè. 1 2 3 4, cách 4 chân này, 1 2 3 4 thì đâm kim vào chân thứ 5. Đây, 1 2 3 4 5. Trượt cái sợi len qua và móc lên một mũi móc xích. Rồi, tại cánh thứ ba này chúng ta sẽ móc liên tục là 5 mũi kép ở 5 chân, 5 mũi kép vào trong cái vòng tròn mình vừa tạo đây. 2 3 4 5. Rồi xong 5 mũi kép rồi, chúng ta sẽ hạ xuống là một mũi nửa kép tại đây nhé. Rồi tiếp tục tới 3 mũi đơn liên tục. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn. Rồi xong 3 đơn thì chúng ta sẽ đi qua tiếp 2 trong móc liên tục, mỗi trong móc là một mũi đơn nữa nha. 1 đơn, 2 đơn. Đó, mình đã xong cái cánh thứ ba. Bắt đầu lên cánh thứ tư. Chúng ta cùng lên 6 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6. 6 mũi móc xích và mình cùng cách ở chân thứ 5 nha. 1 tính từ cái cánh hòa ra, 1 2 3 4 và chân thứ 5 đây. Chúng ta sẽ trượt lên qua. Xong rồi mình móc lên một mũi móc xích. Rồi ở vị trí này chúng ta sẽ móc vào đây là một mũi nửa kép trước nè. Mũi nửa kép trước các bạn. Sau đó liên tục là 5 mũi kép liên tục. 1 kép, 2 3 4 5. Rồi xong 5 mũi kép ha, chúng ta sẽ hạ xuống một mũi nửa kép ở đây. Rồi tiếp tục ở đây là 3 mũi đơn nữa nhé. Luôn luôn phải có 3 mũi đơn ở cái chân cuối nó vào đây. Rồi mình đã xong cái cánh thứ tư rồi nè. Rồi thì còn lại một chân móc cuối cùng ở đây thì chúng ta sẽ móc vào đây một mũi đơn nha. Chặt tay vào các bạn. Đó. Rồi mình đã xong một mép bên trái của chiếc lá thì nó sẽ ra hình thù như thế này các bạn. Đó, nó sẽ ra một nửa của trái tim. Rồi đây là phần mà chiếc lá mình sẽ móc một màu thì nó sẽ ra như thế này. Đây, chiếc lá một màu thì khi các bạn móc đối xứng màu còn lại thì nó sẽ ra như thế này. Đó, là sử dụng một màu. Rồi đối với chiếc lá đột biến màu đối diện tương tự như thế nào thì chúng ta sẽ nối lên cái màu đối diện bên mép trái, nó sẽ nối lên một màu khác. Rồi còn nếu mà chiếc lá đột biến 3 màu thì sẽ như thế nào? Đó, hai chiếc lá này thì dễ rồi, các bạn chỉ cần móc đối xứng qua thôi. Còn chiếc lá này thì chỉ còn chúng ta sẽ đổi lên màu trắng để móc cái mép còn lại thì nó sẽ đơn giản. Rồi đối với chiếc lá đột biến này thì chúng ta sẽ móc như thế nào? Trên 3 màu thì nó sẽ khó hơn. Rồi các bạn cùng theo dõi để mình móc chiếc lá 3 màu nha. Rồi bắt đầu đây là đang là một màu. Rồi để nối lên cho màu tiếp theo thì chúng ta phải đi một đường viền. Đó, nếu mà mình móc tiếp chiếc lá màu trắng á, thì chúng ta sẽ đi một đường viền xanh ở đây. Còn một màu thì chúng ta vẫn đi đường viền xanh. Và đối với chiếc lá mà chúng ta đang móc 3 màu đây thì bắt buộc các bạn phải đi đường viền khác màu ở vị trí này. Đó,
đổi màu từ đường viền và nẹp kẽm từ đường viền này. Các bạn theo dõi kỹ ở đoạn này cho mình nha. Rồi, bắt đầu mình sẽ vào cái slen màu nhạt để chúng ta ra chiếc lá đột biến 3 màu theo kết cấu là xanh bên mép phải, trắng và xanh nhạt bên mép trái thì nó sẽ như thế nào. Rồi, chuẩn bị cho mình một đoạn kẽm có chiều dài là 35 đến 40 cm. Rồi, bắt đầu chúng ta sẽ nẹp vào tới cái đoạn thứ hai đây. Rồi, tại vị trí này các bạn sẽ đưa slen màu nhạt nó vào đây luôn ha. Slen màu nhạt đây. Cho slen màu nhạt vào đây. Móc vào đây một mũi đơn và đưa đoạn kẽm vào luôn. Móc vào đây một mũi đơn nhé. Rồi, siết chặt cái sợi len xanh ở đây lại. Siết chặt kéo xuống dưới. Kéo xuống dưới. Và sợi len xanh này các bạn sẽ chừa lại. Cắt lên và chừa lại cho mình cỡ tầm 15 cm nha. 15 cm sợi len xanh đậm này cắt đi, không sử dụng nữa, nhưng mà cắt 15 cm chừa lại. Lát nữa mình sẽ hướng dẫn tại sao các bạn chừa lại ở đoạn này. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ móc qua sợi len màu xanh nhạt ở vị trí này, đi sợi len màu xanh nhạt, chừa sợi len màu xanh đậm dài ra để đây. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ nẹp cái sợi len xanh nhạt này đi theo đường móc của hai sợi len thừa này, đi theo đường móc luôn nha. Ở đây đang là một chân đơn. Rồi chúng ta sẽ móc liên tục, tiếp tục 2 đơn. Đó, kéo cái sợi len xanh cho nó sát xuống. Rồi tiếp tục 3 đơn. Đưa đoạn kẽm vào là các bạn móc này, bạn để ý này. Đó, nó sẽ có 12 mũi đơn đối xứng với 12 mũi đơn ở mép bên phải mình vừa móc. Đây, các bạn thấy ha, 3 4. Cái khúc này các bạn móc chặt tay nha. 5 6 7 8. Rồi còn dư lại bao nhiêu len thừa ở cái màu xanh này thì các bạn cắt đi ha. Mình nẹp được 8 chân móc thì cái sợi len xanh này nó đã chắc rồi. Rồi tiếp tục 8 rồi ha. 9 10 11. Rồi chân cuối cùng, chân thứ 12 này thì các bạn đừng bỏ sót nha. Đây, một cái mép ở cái góc cuối cùng này đó các bạn. Đó, đó cũng là cái điểm nhọn để mình tạo khi mà ra cái phần nhọn của chiếc lá đây này. Đây, các bạn phải đâm vào hai sợi len luôn nha. Đây, hai sợi len luôn. Như thế này. Siết chặt lại. Và đây là mình đã viền xong và đưa kẽm vào. Rồi thì bắt đầu đã xong một mép bên đây, đã xong một mép bên phải thì bắt đầu mình nối sợi len trắng để mình đi qua cái mép này. Đó, thì các bạn hình dung nha, nó đang ở mép bên này này. Đó, đi nối lên màu trắng để nó qua bên này và đi thêm sợi len xanh thì chúng ta sẽ bắt đầu nối theo trình tự như sau. Tại chân này chúng ta sẽ đưa sợi len trắng vào đây luôn. Đây, trượt sợi len trắng qua nha. Rồi quay sợi len và quay đoạn kim lại hết để mình sẽ móc sang mép bên phải. Rồi kẽm lá đang như thế này, mình sẽ xoay kẽm lại đây nè. Đây, xoay kẽm lại đây và chỉnh cho hai đoạn kẽm này nó bằng nhau. Rồi bắt đầu nối lên sợi len trắng thì chúng ta sẽ siết sợi trắng chặt ở đây. Rồi sợi xanh cũng siết chặt lại tại vị trí này luôn. Và sợi xanh này các bạn không cắt lên nha, giữ như thế này để chúng ta móc tiếp theo này. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ sử dụng sợi màu trắng để móc. Đây thì cái mép bên này chúng ta móc như thế nào thì mép này móc tương tự, chỉ là đổi len thôi. Rồi đến qua mép bên này thì chúng ta sẽ móc toàn bộ bằng màu trắng ở hai cánh đầu tiên. Rồi bắt đầu giữ sợi len màu xanh nhạt này, chúng ta không có cắt lên nha. Ví dụ như đây là 12 mũi đơn thì chúng ta bắt đầu từ cái mép nhỏ này trở đi nè.
Đây, thì chân đầu tiên thì chúng ta sẽ nẹp cái sợi len xanh nhạt và đi luôn cái sợi len trắng nó vào đây ha. Đây, thì chân đầu tiên đây nha. Đây các bạn, chân đầu tiên này. Móc vào đây một mũi đơn. Rồi, mình sẽ siết cái sợi trắng này sát xuống nữa nha các bạn, để cho nó khỏi bị lộ cái sợi len xanh ra. Rồi, chân tiếp theo là một mũi nửa kép. Đấy, nửa kép ha. Rồi thì các bạn sẽ móc tương tự hai cánh đầu tiên y như công thức bên này bằng sợi len màu trắng. Đó, thì chúng ta cũng móc một mũi móc xích lên đây và trượt mũi. Đó, rồi móc vào đây hai mũi đơn. Một đơn, hai đơn. Đó, rồi chúng ta khởi tạo lên 1 2 3 4 mũi móc xích. Rồi các bạn cứ vậy, các bạn móc hai cánh đầu tiên bằng sợi trắng cho mình nha. Đây là đang móc tiếp một cánh này tới cánh thứ hai, rồi xong mình sẽ hướng dẫn các bạn cách đổi len, vẫn nẹp luôn hai cái sợi len thừa này đi vào trong hàng móc nhé. Đây, mình đã móc xong cánh thứ hai màu trắng rồi ha. Thì tại vị trí là chúng ta đang móc 3 đơn ở vị trí này thì các bạn sẽ dừng lại. Rồi bắt đầu mình sẽ đổi sợi len màu xanh này. Đó, 3 đơn ở đây ha. Đây, mình sẽ thực hiện lại cho các bạn xem. Đó, 3 kép ở đây ha. Rồi thực hiện 3 đơn tiếp theo này của cánh thứ hai này. Đây, một đơn, hai đơn, 3 đơn. Rồi xong ở đây ha. Các bạn sẽ đổi sợi len xanh ở đây. Đổi sợi len xanh nhạt nhé. Rồi đưa sợi len xanh xuống phía dưới, vòng lên đoạn kẽm này ha. Và cái sợi len trắng này vẫn giữ để mình nẹp đi, chứ không có cắt len. Rồi đây, xuống hai chân đơn để mình ra cánh thứ ba đó các bạn. Ra cánh thứ ba thì bắt đầu mình sẽ móc cái sợi len xanh vô này. Đây, đưa cái sợi len xanh mình móc vô nha. Đó, các bạn kéo vô cho nó có cái chân móc trước này. Đó, rồi bắt đầu mình sẽ móc đổi lên cái sợi len xanh qua đây, móc một đơn, siết chặt sợi trắng lại. Đó, đó là mình đã đổi len thành công qua sợi len màu xanh. Rồi tiếp tục mình sẽ giữ hai cái sợi len trắng này để móc tiếp qua hai chân móc nữa. Rồi qua một đơn màu xanh. Rồi tại vị trí này thì các bạn sẽ khởi tạo lên là 1 xích, 2 xích, 3 xích, 4 xích, 5 xích, 6 xích. Rồi cũng tiếp tục lùi lại này, 1 2 3 4. Đó, rồi các bạn đếm nè, ở chân thứ 5. Đó, mình sẽ vô sợi len xanh. Đây, móc lên một xích. Rồi bắt đầu chúng ta móc tiếp ra hai cánh màu xanh lớn còn lại và nẹp luôn cái sợi len trắng đi qua tới cái chân móc cuối cùng này cho mình luôn ha. Giữ len trắng và móc bằng len xanh nhạt. Đây thì mình đã móc xong cánh thứ nhất, thì bắt đầu chúng ta sẽ tiếp tục qua cánh thứ hai. Thì để qua cánh thứ hai thì chúng ta sẽ đi qua hai mũi đơn ha. Đây, các bạn nhìn thấy nó phải đối xứng. Khi chúng ta móc các bạn thấy nó đối xứng trong móc với nhau thì như vậy thì chúng ta mới móc đúng nha. Đây, đi qua hai chân đơn tiếp theo này, một đơn, hai đơn, hai chân đơn tiếp theo này thì mình sẽ bắt đầu cắt cái sợi len trắng này đi, là chúng ta đã hoàn thiện xong rồi đó các bạn. Cắt sát cho thiệt là gọn nha. Rồi còn lại sợi len xanh nhạt này các bạn sẽ móc tiếp theo ra cái cánh cuối cùng đây, 1 2 3 4 5 6. Rồi chúng ta cách 5 chân ha, 1 2 3 4 này, 1 2 3 4 5. Đây chân thứ 5 chúng ta sẽ trượt vào và móc lên một mũi móc xích. Rồi chúng ta sẽ móc cánh cuối cùng còn lại bằng
mũi nửa kép này, 5 mũi kép, 1 2 3 4 5. Rồi hạ xuống đây, một mũi T. Đây, mũi T. Xong rồi móc một đơn, 2 đơn, 3 đơn. Đó, đó là mình. Đây, xong cánh cuối cùng này thì ở đây còn một chân móc ở mép cuối này nè các bạn. Đây, thì các bạn sẽ đưa kim móc vào đây, chúng ta móc ở cái chân cuối này lên cho mình. Đó, và né cái sợi len xanh. Đây, né cái lệch sợi len xanh đậm ra. Đó, chân cuối này nè, các bạn nhìn thấy này, nó sẽ đối xứng qua bên mép phải đây. Thì các bạn sẽ móc vào đây một đơn, siết chặt lại ha. Đó là mình đã xong được 2 cánh trắng, 2 cánh xanh nhà. Rồi thì cách làm sao để mình đổi len để cái chiếc cuốn của chúng ta toàn bộ khi cái cuốn của một cái chậu hoa nó ra thì đều là một cái thân màu xanh đậm hết. Thì khi mình móc các cái màu đậm này thì dễ rồi, màu đậm này thì dễ rồi ha. Còn đối với cái chiếc lá đột biến 3 màu này thì làm sao để mình chừa được cái cuốn màu xanh ra như thế này. Thì đây, tại vị trí này thì chúng ta sẽ chốt bằng sợi len xanh đậm ở đây. Từ sợi len xanh nhạt này, từ sợi len xanh nhạt này chúng ta sẽ lấy cái sợi len xanh đậm lên đây, rồi vòng cái kim qua đây. Cái sợi len xanh đậm nó đang ở phía dưới này các bạn. Đây, vòng cái sợi len xanh đậm ở xuống đoạn kẽm, vòng qua cái sợi len xanh nhạt luôn nha. Đó, cho cái sợi len xanh đậm lên phía trên và đưa cái sợi len xanh nhạt xuống phía dưới. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc qua bên mép bên đối xứng đây, móc qua cái chân đầu tiên của mép đối xứng đây cho mình, móc qua luôn nha, lấy len móc hết qua luôn. Mình làm lại nha. Đây, đây, kéo cái sợi len xanh đậm qua, móc qua hết luôn này. Rồi tại vị trí này siết chặt cái sợi len xanh nhạt nè, xanh nhạt thì chắc rồi. Rồi dùng sợi len xanh đậm ở đây móc lên một mũi móc xích nữa, rồi kéo sợi len xanh đậm ra. Rồi ở vị trí này có sợi len cả xanh nhạt và cả xanh đậm. Đó. Nếu các bạn làm hoa cành thì các bạn sẽ cắt sợi len xanh nhạt này ngắn, còn mình làm hoa chậu thì cắt sợi len xanh nhạt này dài luôn, chiều dài cũng tầm là 10 cm. Đó, chỉnh cho chiếc lá của mình nó không có bị lộ kẽm ở 2 mét. Rồi tại vị trí này siết chặt 2 sợi len này lại với nhau này, siết chặt 2 sợi len này lại, và mình sẽ dùng sợi len màu xanh đậm để quấn cái thân cây này. Đây, tại vị trí này các bạn sẽ siết chặt quấn lại cho mình để cho nó không còn lỗ kẽm ở cái góc này nữa nha. Rồi không lỗ kẽm ở góc này nữa, rồi chúng ta sẽ quấn xuống nè. Đó, cho đừng lộ kẽm góc này trước. Rồi giữ sợi len màu xanh nhạt để chúng ta quấn hết cái thân cây luôn. Các bạn đưa chiều cao khoảng bao nhiêu thì chúng ta sẽ quấn hết len như vậy. Đó. Như đây mình quấn tượng trưng cho bạn cỡ tầm là 4 cm thôi. Chứ còn mà các bạn mà làm dài á thì chúng ta sẽ quấn thêm nha. Đây, mình sẽ chốt kẽm này. Đó. Thì khi mà mình quấn luôn 2 sợi len thì cái thân kẽm của mình nó mới chắc chắn, nó mới cứng cáp. Đây, còn đây là mình sẽ quấn dài thì nó ra sẽ thân kẽm như thế này. Rồi, thì trong một chậu thì nếu các bạn mà muốn làm chiếc lá đột biến nhiều thì các bạn làm 2 lá, còn không thì các bạn sẽ bố cục như sau. Một chiếc lá đột biến 3 màu nó sẽ nằm ở trên cùng, một chiếc lá 2 màu trắng xanh nằm vị trí thứ hai, một chiếc lá xanh đậm xanh nhạt nằm vị trí thứ ba, và 2 chiếc lá cùng màu nó sẽ nằm ở vị trí cuối cùng. Rồi mình sẽ ráp theo bố cục là từ lá đột biến cho đến lá một màu, nó sẽ tầm
nhánh, nó khoảng một chùm nó khoảng là 5 đến 6 lá, thì chúng ta sẽ bắt đầu chọn cái chậu thì vừa thích phù hợp là mình sẽ cắm cùi vào đây. Và khi lên chậu hoàn thiện thì nó sẽ rất là xinh xắn dễ thương như thế này các bạn. Đó, các bạn có thể bố cục thêm lá và tăng chiều cao lên cũng được, tùy mình chọn size chậu để chúng ta ra được cái chậu lá xinh xinh nha. Rồi thì Liễu đã hướng dẫn các bạn hoàn thiện chiếc lá Monstera xinh xinh. Cho mình xin một like, rồi hẹn các bạn lại ở những video sau, mình sẽ hướng dẫn tiếp các mẫu tiếp theo nha. Bye bye.